Bạn đã từng nhìn lên trời và tự hỏi, khi nào con người có thể bỏ lại hệ mặt trời sau lưng? Không phải đi lên trạm vũ trụ, không phải tới sao Hỏa, mà là rời khỏi toàn bộ hệ sao mà trái đất đang thuộc về. Nghe có vẻ xa xôi. Nhưng thực ra, chúng ta đã có một số manh mối đầu tiên, từ con tàu Voyager đang chạm đến biên giới không gian giữa các vì sao, cho tới những ý tưởng táo bạo về động cơ hạt nhân, tàu ánh sáng và công nghệ lượng tử. Vấn đề không chỉ là có thể hay không, mà là bao giờ. Hãy cùng vũ trụ thú vị đi tìm câu trả lời cho ước mơ vĩ đại nhất của nhân loại, vượt ra khỏi hệ mặt trời. Khi con người còn đang loay hoay tìm cách thoát khỏi lực hấp dẫn của mặt trời, thì chúng ta đã lặng lẽ gửi đi những sứ giả nhỏ bé đầu tiên. Không có người lái, không có phi hành đoàn, nhưng những con tàu đó đã đi xa hơn bất kỳ ai từng tưởng tượng. Voyager và New Horizons, chúng là những bức thư tay do nhân loại viết ra và gửi vào bóng tối của vũ trụ. Trong số đó, nổi bật nhất chính là Voyager 1. Năm 1977, NASA phóng con tàu Voyager 1 với mục tiêu ban đầu là nghiên cứu sao Mộc và sao Thổ. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, thay vì quay về hay dừng lại, Voyager 1 tiếp tục lao đi không ngừng. Trên tàu là Golden Record, chiếc đĩa vàng mang theo âm thanh, hình ảnh và lời chào từ trái đất gửi đến bất kỳ nền văn minh nào có thể bắt gặp nó trong tương lai. Năm 2012, Voyager 1 đạt được cột mốc lịch sử, nó vượt qua ranh giới nhật quyền, nơi gió mặt trời không còn đủ mạnh để chống lại không gian giữa các vì sao. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử, một vật thể nhân tạo rời khỏi vùng ảnh hưởng từ gió mặt trời và đi vào không gian giữa các sao. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là Voyager đã hoàn toàn thoát khỏi hệ mặt trời. Ranh giới thật sự của hệ mặt trời không nằm ở nơi kết thúc nhật quyền, mà xa hơn rất nhiều, tận vành đai US, nơi lực hấp dẫn của mặt trời vẫn còn ảnh hưởng đến các thiên thể nhỏ. Hiện tại, dù Voyager 1 đang bay xa hàng trăm triệu km mỗi năm, nó vẫn chưa thoát khỏi lực kéo của ngôi sao trung tâm. Trước Voyager, NASA đã phóng hai con tàu khác, Pioneer 10 vào năm 1972 và Pioneer 11 vào năm 1973. Đây là những tàu vũ trụ đầu tiên vượt qua vành đai tiểu hành tinh, tiếp cận sao Mộc và sao Thổ. Dù hiện tại đã mất liên lạc, Pioneer 10 và 11 vẫn đang tiếp tục hành trình lang thang trong không gian. Giống như những chai thủy tinh chứa thông điệp được thả giữa đại dương vũ trụ, chúng vẫn mang theo hy vọng rằng một ngày nào đó, ai đó ở đâu đó sẽ nhận ra dấu vết của con người. Một ví dụ khác là New Horizons, con tàu từng gây tiếng vang lớn khi chụp được những hình ảnh cận cảnh đầu tiên của sao Diêm Vương vào năm 2015. Sau nhiệm vụ chính, New Horizons cũng tiếp tục bay xa, tiến dần về rìa của hệ mặt trời. Dù chưa thoát khỏi nhật quyền, nhưng nó là minh chứng cho thấy công nghệ hiện đại đang đưa chúng ta tiến gần hơn tới ranh giới cuối cùng. Hiện nay, Voyager 1 và Voyager 2 là hai vật thể nhân tạo duy nhất đã vượt qua nhật quyền. Tín hiệu từ chúng mất hơn 22 tiếng để truyền về trái đất, với tốc độ chỉ khoảng 160 bit một giây, chậm hơn cả một tin nhắn SMS thời xưa. Nhưng chính những dòng dữ liệu ít ỏi ấy đang giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn về môi trường giữa các vì sao và cách hệ mặt trời tương tác với phần còn lại của vũ trụ. Thật nghịch lý, trong khi chúng ta chưa thể đưa con người thoát khỏi hệ mặt trời, thì lại có những cỗ máy vô tri vô giác đã đi xa hơn tất cả. Chúng không biết sợ hãi, không cần không khí, nước hay ánh sáng, và mỗi giây trôi qua, chúng vẫn lặng lẽ đại diện cho nhân loại, lao vào bóng tối vô tận. Vậy thì câu hỏi đặt ra là, nếu chúng ta có thể phóng tàu đi xa như vậy, tại sao không thể làm điều tương tự với con người? Điều gì đang kìm hãm chúng ta lại? Tại sao rời khỏi hệ mặt trời lại là nhiệm vụ dường như bất khả thi? Vì sao con người chưa thể rời khỏi hệ mặt trời? Để thoát khỏi hệ mặt trời, bạn cần một thứ mà hiện tại nhân loại vẫn chưa thể tạo ra, năng lượng đủ lớn để thoát khỏi lực hấp dẫn của mặt trời và di chuyển trong không gian vũ trụ lạnh lẽo, kéo dài hàng nghìn tỷ km, nơi không có nhiên liệu, không có điểm dừng, không có trạm tiếp tế và cũng chẳng có ai giúp đỡ. Những con tàu như Voyager có thể rời đi vì chúng nhỏ, nhẹ và không cần duy trì sự sống. Nhưng nếu thay Voyager bằng một con người, câu chuyện sẽ trở nên hoàn toàn khác. Con người không thể sống mà không có không khí, nước, thức ăn, bảo vệ bức xạ và trọng lực ổn định. Mỗi yếu tố đó đều đòi hỏi không gian, năng lượng và công nghệ duy trì liên tục. Khi quãng đường kéo dài hàng chục tỷ km, vấn đề không chỉ là rời khỏi hệ mặt trời, mà là tồn tại trong suốt hành trình đó. Và hiện tại, chưa có công nghệ nào cho phép chúng ta duy trì một phi hành đoàn sống sót trong hàng chục ngàn năm, thời gian cần thiết để đến được một ngôi sao gần nhất nếu di chuyển bằng tốc độ hiện tại. Nhưng giả sử chúng ta không quan tâm tới đích đến, giả sử mục tiêu duy nhất là thoát khỏi lực hấp dẫn của hệ mặt trời, nghe có vẻ đơn giản hơn, không đâu. Bởi để làm được điều đó, bạn phải đạt vận tốc thoát ít nhất là 42 km mỗi giây so với mặt trời. Đó là vận tốc nhanh gấp 120 lần tốc độ của viên đạn bắn ra từ súng trường. Ngay cả tên lửa mạnh nhất hiện nay như Space Launch System hay Falcon Heavy cũng chỉ đạt vài chục km trên giây,
và đó là trong điều kiện rời khỏi trái đất, chứ chưa nói tới việc vượt qua lực hút của cả hệ sao. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa một cái giếng khổng lồ, nơi mà càng đi xa thì càng phải tốn nhiều sức hơn để thoát ra. Mặt trời chính là cái giếng ấy, và chúng ta đang ở đáy. Động cơ hóa học, loại phổ biến nhất hiện nay, dựa vào nguyên lý đốt cháy nhiên liệu để tạo lực đẩy, nhưng chúng quá kém hiệu quả với hành trình dài. Càng muốn đi xa, càng phải mang nhiều nhiên liệu, và càng mang nhiều nhiên liệu, con tàu càng nặng. Kết quả là bạn cần thêm nhiên liệu để đẩy. Chính lượng nhiên liệu đang mang theo một vòng luẩn quẩn gần như vô vọng. Ngoài ra, còn một kẻ thù khác, bức xạ vũ trụ. Trong không gian giữa các sao, không còn từ trường của trái đất bảo vệ. Các hạt năng lượng cao từ mặt trời và các thiên hà có thể gây tổn thương DNA, phá hủy tế bào và làm hỏng thiết bị điện tử. Với hành trình kéo dài hàng chục năm, thậm chí hàng thế kỷ, việc bảo vệ cơ thể người khỏi bức xạ trở thành bài toán sống còn, nhưng cũng là bài toán chưa có lời giải. Vấn đề chưa dừng lại ở đó. Không gian xa hơn nhật quyển gần như là tuyệt đối lạnh. Nhiệt độ trung bình chỉ vài độ trên 0 độ tuyệt đối, khoảng âm 270 độ C. Điều đó có nghĩa là hệ thống nhiệt, điện, pin, vi mạch, tất cả đều phải được thiết kế để hoạt động ổn định trong điều kiện khắc nghiệt chưa từng có. Trong khi đó, chúng ta vẫn đang phải sửa robot trên sao Hỏa vì bụi bám vào tấm pin năng lượng mặt trời. Và cuối cùng là yếu tố mà không ai có thể tránh, thời gian. Hành trình rời khỏi hệ mặt trời, nếu tính bằng tốc độ hiện nay, có thể kéo dài hàng nghìn năm. Không có phi hành đoàn nào có thể sống lâu như vậy. Không có con tàu nào có thể vận hành liên tục suốt nhiều thế kỷ. Và không một nền văn minh nào dám chắc sẽ còn tồn tại để nhận tín hiệu phản hồi sau khi tàu đến nơi. Chúng ta đã gửi các cỗ máy đi trước, nhưng cỗ máy thì không cần ngủ, không cần ăn, không cần không khí hay trọng lực. Còn con người, chúng ta mang theo sự sống. Và sự sống thì yếu ớt hơn nhiều so với những gì khoa học từng nghĩ. Tất cả những điều đó khiến việc rời khỏi hệ mặt trời trở thành một nhiệm vụ không chỉ bất khả thi ở hiện tại, mà còn là bài toán cần lời giải của nhiều thế hệ sau. Nhưng điều đó không có nghĩa là hy vọng đã tắt, bởi trong suốt lịch sử, con người luôn chinh phục những điều tưởng chừng không thể. Công nghệ nào có thể giúp con người rời khỏi hệ mặt trời? Trong lịch sử loài người, không biết lần những ý tưởng bị xem là viển vông lại trở thành hiện thực. Bay trên bầu trời từng là giấc mơ điên rồ, đặt chân lên mặt trăng từng là chuyện không tưởng, và rời khỏi hệ mặt trời có thể hiện tại là bất khả thi, nhưng tương lai thì chưa chắc. Đã có những công nghệ đang được nghiên cứu, và nếu thành công, chúng sẽ thay đổi hoàn toàn cách nhân loại di chuyển trong không gian. Công nghệ đầu tiên cần nhắc đến chính là động cơ ion, loại động cơ sử dụng điện để tăng tốc các hạt ion và tạo lực đẩy. Dù lực đẩy yếu hơn rất nhiều so với tên lửa hóa học, nhưng động cơ ion có thể hoạt động liên tục trong thời gian dài, từ đó tăng tốc dần dần. NASA đã thử nghiệm thành công công nghệ này với tàu Dawn, và nếu được nâng cấp, động cơ ion có thể là giải pháp hiệu quả để đưa tàu rời xa hệ mặt trời trong hàng chục năm, thay vì hàng nghìn năm. Nhưng nếu động cơ ion vẫn còn quá chậm, thì giải pháp táo bạo hơn chính là buồm ánh sáng. Nghe như khoa học viễn tưởng, nhưng thật ra ý tưởng này hoàn toàn có cơ sở. Buồm ánh sáng là một tấm phản xạ siêu mỏng, siêu nhẹ, được tàu vũ trụ bung ra trong không gian. Khi các hạt ánh sáng, tức photon, từ mặt trời hoặc một tia laser mạnh chiếu vào buồm, chúng chuyển động lượng và tạo lực đẩy nhỏ như liên tục. Dự án Breakthrough Starshot của tỷ phú Yuri Mino đang phát triển ý tưởng này với mục tiêu đẩy tàu mini tới Alpha Centauri, hệ sao gần nhất, chỉ trong vài chục năm. Nếu thành công, đây sẽ là bước đột phá trong hành trình rời khỏi hệ mặt trời. Một giải pháp khác mang tính đột phá hơn là động cơ nhiệt hạch, tận dụng năng lượng từ phản ứng hạt nhân tương tự như trong lõi mặt trời. Nhiệt hạch tạo ra nguồn năng lượng cực lớn, đủ để đẩy tàu vũ trụ đạt tốc độ hàng trăm km/giây. Nhưng vấn đề là, con người vẫn chưa làm chủ được nhiệt hạch. Các lò phản ứng thử nghiệm trên trái đất còn chưa tạo ra năng lượng ổn định, chứ đừng nói đến việc lắp đặt một hệ thống như vậy lên tàu không gian. Tuy nhiên, nếu trong tương lai, nhiệt hạch trở nên khả thi, nó có thể rút ngắn thời gian rời khỏi hệ mặt trời từ hàng nghìn năm xuống còn vài trăm năm, thậm chí vài chục năm. Không thể không nhắc đến một ý tưởng vừa hoang dại, vừa hấp dẫn, động cơ phản vật chất. Khi một hạt vật chất gặp phản vật chất, chúng triệt tiêu lẫn nhau và giải phóng năng lượng khổng lồ, gấp hàng trăm lần so với phản ứng hạt nhân. Nếu có thể tạo ra và kiểm soát phản vật chất, đây sẽ là nguồn năng lượng lý tưởng cho hành trình dài xuyên vũ trụ. Vấn đề, phản vật chất cực kỳ khó tạo ra, chi phí đắt hơn vàng hàng triệu lần, và chưa có công nghệ nào đủ an toàn để chứa hoặc khai thác nó trong thực tế. Cuối cùng là công nghệ chỉ tồn tại trong lý thuyết, nhưng vẫn được các nhà vật lý nghiêm túc nghiên cứu, động cơ uốn cong không gian, hay còn gọi là warp drive. Ý tưởng này đến từ thuyết tương đối của Einstein. Thay vì di chuyển nhanh hơn ánh sáng, warp drive sẽ bẻ cong không gian xung quanh con tàu, nén không gian phía trước và giãn nở phía sau. Như vậy, con tàu không vi phạm giới hạn ánh sáng mà vẫn có thể lướt qua không gian với tốc độ siêu nhanh.
Khái niệm này từng là khoa học viễn tưởng trong phim Star Trek, nhưng hiện nay NASA và một số viện nghiên cứu đã bắt đầu thử nghiệm mô hình lý thuyết của nó. Dù còn xa mới thành hiện thực, nhưng nó mở ra hy vọng rằng một ngày nào đó, ranh giới của hệ mặt trời sẽ chỉ là một điểm mờ trong gương chiếu hậu. Dù là động cơ ion, buồm ánh sáng, nhiệt hạch, phản vật chất hay warp drive, tất cả đều đang đứng ở ranh giới giữa khả thi và viễn tưởng. Nhưng như lịch sử đã cho thấy, điều hôm nay là không thể, có thể sẽ trở thành bình thường trong một thế kỷ tới. Quan trọng nhất là chúng ta không ngừng nghiên cứu, không ngừng thử nghiệm, không ngừng mơ ước. Bao giờ chúng ta có thể rời khỏi hệ mặt trời? Vậy, câu hỏi cuối cùng còn lại là bao giờ con người mới có thể thật sự rời khỏi hệ mặt trời? Câu hỏi tưởng chừng đơn giản ấy, hóa ra lại là bài toán phức tạp nhất mà nhân loại từng đối mặt. Nó không chỉ là vấn đề về công nghệ, không chỉ là bài toán vật lý, nó là câu hỏi về ý chí, về khát vọng, về niềm tin rằng chúng ta, mà người nhỏ bé trên một hành tinh nhỏ bé, có thể vươn ra ngoài cái nôi đã nuôi dưỡng mình từ thuở sơ khai. Nếu dựa vào tốc độ phát triển công nghệ hiện tại, câu trả lời có thể là chưa, có thể là hàng trăm năm nữa, có thể là hàng nghìn, nhưng lịch sử chưa bao giờ đi theo đường thẳng. Mỗi bước nhảy vọt trong khoa học, từ điện, máy bay, máy tính cho đến công nghệ gen đều đến nhanh hơn ta tưởng. Có thể vào một ngày nào đó, một học sinh trung học ở một nơi nào đó trên trái đất sẽ nghĩ ra cách uốn cong không gian. Có thể một tai nạn trong phòng thí nghiệm sẽ mở ra cách tạo phản vật chất an toàn. Hoặc có thể, chính chúng ta, thế hệ đang sống hôm nay, sẽ đặt nền móng đầu tiên cho hành trình vượt khỏi hệ mặt trời. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là bao giờ, mà là chúng ta có sẵn sàng không? Chúng ta có dám đặt mục tiêu vượt khỏi nơi mà loài người đã sống hàng triệu năm? Chúng ta có dám đầu tư cho một giấc mơ mà có thể, chỉ chúng ta sẽ không sống đủ lâu để chứng kiến kết quả, có lẽ không phải cho bản thân, mà là cho những thế hệ sau, cho con cháu của chúng ta. Những người có thể một ngày nào đó sẽ nhìn lại trái đất chỉ như một chấm sáng mờ nhòe trong gương tàu vũ trụ. Hãy nhớ rằng, những con tàu không người lái như Voyager đã bay hơn 20 tỷ km. Chúng ta đã chứng minh được rằng, rời khỏi hệ mặt trời là có thể, ít nhất là với máy móc, và đó mới chỉ là bước đầu tiên. Giống như loài người từng lần đầu rời khỏi châu Phi, vượt đại dương, bước lên mặt trăng, việc rời khỏi hệ mặt trời sẽ là chương tiếp theo, khó khăn hơn, nguy hiểm hơn, nhưng cũng kỳ vị hơn tất cả. Có thể là 100 năm nữa, có thể là 500, có thể là lâu hơn, nhưng điều chắc chắn là cuộc hành trình đã bắt đầu. Mỗi nghiên cứu về động cơ, mỗi bản vẽ tàu vũ trụ, mỗi đứa trẻ nhìn lên bầu trời và hỏi chúng ta đang ở đâu trong vũ trụ, tất cả đang góp phần vào giấc mơ ấy. Và nếu chúng ta tiếp tục đặt câu hỏi, tiếp tục mơ, tiếp tục thử, thì một ngày nào đó, loài người sẽ không chỉ sống trong hệ mặt trời, mà sẽ bước ra ngoài để chạm vào những vì sao. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối hành trình. Nếu bạn thấy video này có giá trị, hãy cho chúng mình một lượt đăng ký kênh và chia sẻ để cùng lan tỏa đam mê khám phá vũ trụ. Hẹn gặp lại bạn ở những hành trình tiếp theo, nơi những điều không thể trở thành có thể.